Chào các bạn nhé, hôm nay mình tiếp tục đi thi bằng lái xe do bằng lái giờ khó quá nên thi hơi lâu nhé các bạn. Đã vượt qua thử thách 1, tiếp tục thử thách 2 thôi nào. Thời tiết hôm nay sao nóng thế này nhưng không sao, bữa nay thử thách này hơi dễ thở. Các bạn có thấy không, ở đây toàn là siêu xe không ha ha. Ước gì mình cũng có một chiếc để chiều nào cũng chở gia đình đi dạo nhỉ. Đó chỉ là ước mơ thôi ha ha, nói chuyện này giờ cuối cùng mình cũng xong nhiệm vụ. Cảm ơn các bạn đã xem video clip, hẹn gặp các bạn ở thử thách tiếp theo nhé.